Đủ lượng rồi. Rồi, có rồi. Có còn nhìn cái nha. Hũ lớn không ra. Hũ lớn luôn. Thấy rồi. Họ nói tiếng Hàn với lại tiếng Anh à? Con chơi lướt hoài vậy hả?
Đưa cái gì lên nè. Không, bình thường, bình thường. Nghe rồi. Làm cái trứng chậm nha. Rồi, chút xíu phần đó nãy giờ nó đứng lâu lắm rồi đó. Rồi, anh ăn cho anh ngồi trước rồi. Rồi. Cho chị 384 thì ngon. Miếng bò hả? Chị 384. Nó kêu miếng bò hỏi nó hỏi miếng bò gì? Đó là 384. Hả?
giả thôi. Mình lấy tay cắt giả lên. Ai đi lên này. Rồi đi cái xôi có 36 dùng chưa ơi. Chắc là Hiệp sắp là bộ hải sản hết nha Hiệp. Tầm qua Rồi gà mắm không, có lấy cơm không? Rồi hũ nhỏ nhưng mà cô làm thập cẩm phải không? Không thịt không. Rồi xong. Qua tính tiền ngoài giữa đi.